gì xấu quá trời xấu vậy. Đó, mỏng rồi nó la vậy đó. Đó, mặt đỏ luôn nè. Rồi cái nết gì mà xấu dữ vậy con? Hả? Màu đỏ hết rồi, tội nghiệp quá vậy. Rồi từ từ ẩm với làm gì dữ vậy? Tội nghiệp không? Hồng ẩm ngon á hả? Hồng ẩm á hả?